Sơn tuồng. Mình có mấy gì nè đâu có mấy nó không bị cục giết mơ ra mơ thôi thôi nung yes tuồng tuồng sơn tuồng tuồng nha tuồng nó hút ồm đó chứ rồi sơn tuồng đỉnh tuồng gì đỉnh tuồng chấp đại lăng đó liêu không đó này muốn chơi tôi phải lên đi không được chân tuồng đốt trong chặt này tôi không đề nó nổ nó không có cái nữa một đất nó nổ là Indra. Mình muốn thêm một
chứ làm linh rồi lực đấy thực mù nó lắm thực on bà ra dạ tao đã mê mùi ôi chết thật đó hãy ăn con không còn Chưa mày. Được. Kiềm gì mà.